Dàn sao bộ kinh tâm sau nhiều năm, cặp Ngô Kỳ Long Lưu Thi Thi siêu viên mãn, Lâm Canh Tân lắm, phút trước thềm tái xuất, fan cứng của bộ kinh tâm chắc hẳn vẫn còn nhớ mối tình tay ba giữa nàng Nhược Hy, Lưu Thi Thi với tứ gia Ngô Kỳ Long và thập tứ A Ca, Lâm Canh Tân đã lấy đi biết bao nước mắt từ khán giả. Sau 9 năm với những nỗ lực không ngừng, sự nghiệp và cuộc sống riêng của ba diễn viên cũng đã có nhiều thay đổi. Dàn sao bộ kinh tâm bây giờ ra sao? 1. Lưu Thi Thi vẫn chưa thoát khỏi cái bóng của chính mình. Hình tượng nàng Nhược Hy xinh đẹp, thông minh trong bộ kinh tâm đã giúp Lưu Thi Thi, bạo hồng, ý chỉ danh tiếng đi lên chóng mặt và ghi danh trong tuyến diễn viên hạng A của Showbiz. Sau bộ phim này, Lưu Thi Thi cũng góp mặt trong loạt dự án khác như Hiên Viên Kiếm, Nữ Y Minh Phi truyện, Thanh Xuân năm ấy chúng ta cùng gặp gỡ, Túy Linh Lung nhưng đều không gặt hái được kết quả như mong đợi. Cái bóng của Nhược Hy quá lớn khiến người xem vẫn chỉ nhớ đến hình ảnh Lưu Thi Thi yêu kiều trong bộ kinh tâm mà thôi. Lưu Thi Thi trong Túy Linh Lung năm 2020, sau hơn 3 năm dài vắng bóng trên màn ảnh, Lưu Thi Thi đã trở lại với Tôi Thân Yêu nhưng cũng không tạo được tiếng vang lớn. Hiện tại, nữ diễn viên cũng đã hoàn tất quá trình ghi hình bộ phim Lưu Kim Tuế Nguyệt. Đây là bộ phim đang được khán giả mong chờ. Bộ phim Lưu Kim Tuế Nguyệt của Lưu Thi Thi đang được mong chờ. Với danh hiệu Ngọc Nữ của điện ảnh xứ Trung, Lưu Thi Thi được đánh giá là một trong số ít các ngôi sao có đời tư trong sạch. Năm 2015, Lưu Thi Thi kết hôn với bạn diễn Ngô Kỳ Long và nhận được vô vàn lời chúc phúc từ người hâm mộ. Gia đình nhỏ của cặp đôi cũng đã chào đón thành viên mới trong niềm hân hoan vô bờ cùng sự ngưỡng mộ từ công chúng. Vợ chồng Lưu Thi Thi và Ngô Kỳ Long hạnh phúc bên nhau. 2. Ngô Kỳ Long tiếp tục gây tiếng vang ở tuổi tứ tuần với hình tượng tứ A Ca giận chân trầm ổn, điềm tĩnh và tài ba trong bộ kinh tâm. Đây là lần thứ 2 Ngô Kỳ Long nổi tiếng ở tuổi tứ tuần. Sau đó, anh tham gia vào nhiều dự án khác như Thục Sơn Chiến Kỷ, Tháng Tư Trời Đầy Sao, Hình Danh Sư Gia, Ông Trùm Đá Quý đều nhận được những phản hồi tích cực từ phía khán giả. Đặc biệt là đầu năm 2017, bộ phim Hướng Tới Hạnh Phúc của Ngô Kỳ Long đã đạt rating trung bình là 1,68%. Mới đây, Ngô Kỳ Long cũng chiếm được cảm tình của khán giả khi trở lại với vai khách mời trong 3 lần gả trêu ghẹo lòng quân. Tuy nhiên nhiều người lại cho rằng dù đã có những thành tích đáng ngưỡng mộ và sự tiến bộ vượt bậc trong việc chọn vai diễn, nhưng tất cả vẫn chưa đủ để giúp Ngô Kỳ Long tạo nên kỳ tích sau bộ kinh tâm. Có thể thấy sau khi kết hôn với Lưu Thi Thi, Ngô Kỳ Long đã dành nhiều thời gian chăm lo cho gia đình nhỏ của mình. Ngô Kỳ Long luôn xuất hiện bên cạnh bà xã trong mọi sự kiện giải trí hay khoảnh khắc đời thường, với những hình ảnh chuẩn, ông chồng quốc dân. 3. Lâm Canh Tân bứt phá với hình tượng mới, thập tứ A Ca. Lâm Canh Tân là người sở hữu lượng fan đông đảo trong dàn hoàng tử của vua Khang Hy ở bộ kinh tâm chính bởi tình cảm chân thành mà chàng dành cho Nhược Hy. Vai diễn này đã giúp Lâm Canh Tân trở thành cái tên được nhiều ekip sản xuất săn đón với loạt dự án gây tiếng vang lớn trên màn ảnh nhỏ. Tiêu biểu có thể kể đến Hiên Viên Kiếm, Võ Thần Triệu Tử Long hợp tác với Yuna, SNSD và Sở Kiều truyện đóng cặp cùng Triệu Lệ Dĩnh. Ở hai tác phẩm này, nam chính Lâm Canh Tân đều nhận về nhiều lời khen của khán giả cùng danh hiệu tham thần cổ trang, ấn tượng trên màn ảnh nhỏ. Sau đó, Lâm Canh Tân đã vắng bóng suốt thời gian dài do chấn thương trong quá trình ghi hình và phải ở nhà dưỡng bệnh. Mới đây, nam diễn viên đã trở lại phim trường trong tác phẩm Nữ Hoàng Trả Giá đóng với Ngô Cẩn Ngôn. Chuyện đời tư của Lâm Canh Tân cũng là đề tài thu hút sự chú ý của dư luận cùng mối tình với đàn chị Vương Lệ Khôn. Tuy nhiên theo nhiều nguồn tin, cặp đôi đã chia tay sau khoảng thời gian dài hẹn hò vì gia đình Lâm Canh Tân phản đối. Mới đây, nam diễn viên đã vướng phải ồn ào, bắt cá hai tay khi bị bắt gặp tình tứ bên hai cô gái khác nhau chỉ trong 4 ngày.
Sự việc đã nhận về nhiều chỉ trích từ cư dân mạng trước thềm comeback của Lâm Canh Tân sau thời gian dài vắng bóng. Có thể thấy sau 9 năm, bộ ba gây thương nhớ của bộ Kinh Tâm đã có những bước ngoặt cuộc đời riêng ở cả sự nghiệp diễn xuất và chuyện tình cảm đời tư. Tin 02, Sở Kiều chuyện, công tử Lâm Canh Tân và 5 lần đổ vỏ, đầy oan ức. Trong lịch sử các nam chính chịu nhiều oan ức, bị bạn bè và người con gái mình yêu hiểu lầm. Tính đến thời điểm hiện tại thì chưa nhân vật nào có thể qua mặt được Vũ Văn Nguyệt, Lâm Canh Tân. Trong Sở Kiều chuyện, nhiều lần xả thân cứu bạn cứu người yêu, nhưng những gì Nguyệt công tử nhận lại chỉ là những lần hiểu lầm chồng chất hiểu lầm. Không biết sau này ra sao, thế sự thế nào, nhưng với 5 lần bị oan ức sau đây cũng đủ khiến khán giả phải phong tặng danh hiệu Thánh đổ vỏ của thành Trường An cho Vũ Văn Nguyệt. 1. Trở thành hung thủ trong cái chết của Lâm Tích, anh trai Sở Kiều. Ngay từ những diễn biến đầu tiên của Sở Kiều chuyện, Vũ Văn Nguyệt đã bị gắn mác giết hại ngũ ca của Sở Kiều, Triệu Lệ Dĩnh. Mặc dù trên thực tế, người đâm nhát kiếm kết liễu tính mạng của Lâm Tích đích thực là Nguyệt công tử, nhưng lý do khiến anh phải làm vậy thì không phải ai cũng thấu. Chuyện là Lâm Tích bị lợi dụng trở thành kẻ gián tiếp hại chết ông nội của Vũ Văn Nguyệt. Ông Vũ Văn trước và Lâm Tích đều trúng kịch độc, vì không đủ thuốc giải cứu mạng Lâm Tích, cũng như không muốn Lâm Tích chịu dày vò, Nguyệt mới phải ra tay tàn nhẫn như vậy. Chính Lâm Tích cũng đã yêu cầu Vũ Văn Nguyệt giải thoát cho mình. Nhưng thật không may, Tinh Nhi, Sở Kiều lại chỉ thấy cảnh nhát kiếm ấy xuyên thẳng qua người của Lâm Tích mà thôi. Vậy là Nguyệt nghiễm nhiên trở thành kẻ thù không đội trời chung với Tinh Nhi. 2. Bị hiểu lầm là kẻ máu lạnh, chỉ coi Tinh Nhi là quân cờ thế mạng. Trong một lần đi vào mật đạo luyện công, Tinh Nhi vô tình phát hiện ông nội của Vũ Văn Nguyệt còn sống, đồng thời cũng nghe được cuộc đối thoại của chủ tớ nhà họ Vũ Văn. Phát hiện mình chỉ là quân cờ thế mạng trong kế hoạch đào tạo gián điệp của họ, Tinh Nhi đau khổ vô cùng, ý định biến Sở Kiều thành quân cờ thế mạng. Rõ ràng là của ông nội Vũ Văn Nguyệt, nhưng Sở Kiều lại hiểu lầm là do Nguyệt công tử có ý vậy. Thế rồi, nàng quyết tâm rời khỏi Vũ Văn Nguyệt. Thực chất, đây chỉ là chủ ý của ông nội Vũ Văn Nguyệt, hoàn toàn không phải ý muốn của chàng Trăng đâu. Ấy vậy mà nàng sao đã quyết định đoạn tuyệt tình nghĩa với sư phụ của mình. 3. Bị hiểu lầm là kẻ lấy trộm thư nhà của Yên Tuân. Ở đời có hai cái khổ, một là bị người yêu hiểu lầm, hai là bị bạn bè quay lưng. Trăng nhà này lãnh đủ cả hai, vì không muốn để Hoàng thượng sinh lòng nghi kỵ với Yên Bắc hầu cha của Yên Tuân, Vũ Văn Nguyệt đã đánh tráo thư nhà của thế tử, nhằm mục đích bảo vệ tính mạng của họ. Nhưng không may cho anh, hành động này đã bị Tinh Nhi phát giác. Sau này, khi cả nhà Yên Tuân bị xử tội chết, Vũ Văn Nguyệt nghiễm nhiên trở thành hung thủ của việc giấu bạn dối vua, bị hiểu lầm là kẻ hai mặt vô tình máu lạnh. 4. Bị hiểu lầm là người bắn mũi tên vào Yên Tuân và Sở Kiều. Đỉnh điểm hiểu lầm giữa Yên Tuân và Vũ Văn Nguyệt phải kể đến mũi tên được bắn ngay vào giây phút Yên Bắc thế tử chạy trốn cùng Sở Kiều. Người bắn mũi tên tóm gọn Yên Tuân là thuộc hạ của Vũ Văn trước, ông nội của Vũ Văn Nguyệt. Nhưng do mũi tên bắn đi lại là tên băng tuyết và thường ngày cũng chỉ có Nguyệt sử dụng. Lần đổ vỏ này đương nhiên chẳng phải ai khác ngoài Nguyệt chịu rồi. Chẳng những vậy, vì phải che giấu việc ông nội còn sống, Vũ Văn Nguyệt cũng đành nhận hết tội lỗi về mình. Khán giả xem đến đây chắc cũng phải thương thay cho phận đổ vỏ mà chẳng thể thanh minh cho bản thân của chàng công tử mặt lạnh như tiền. 5. Bị hiểu lầm ra tay giết hại người con gái mình yêu Sở Kiều. Oan ức chồng chất oan ức. Trong diễn biến gần đây nhất, Nguyệt công tử còn lãnh luôn tội ra tay giết hại người con gái mình yêu. Sở Kiều đúng là do Nguyệt giết, không sai, nhưng lý do công tử làm vậy cũng để cứu cô khỏi Vũ Văn Hoài. Hơn nữa, tuyệt chiêu giả chết này của công tử cũng có thể hóa giải. Ai ngờ sau này, Sở Kiều tỉnh lại và quả quyết rằng chính Vũ Văn Nguyệt là người đã nhẫn tâm xuống tay giết chết cô. Còn ân nhân thực sự là Trọng Vũ.